Xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay em không có quay từng con, em quay hết tất cả những chỗ này. Có mấy con hàng tồn cũng có mà hàng mới cũng có. Các bác thấy con nào thì cứ alo cho em. Đó, có con hàng mới, có con đặt rồi nhưng mà chưa gửi được. Ngày mai em sẽ gửi cho các bác. Đây con cơ đĩa Hitachi này. Con này cũng có chuẩn bị đóng nắp lại đóng cho khách. Em có con này là có anh đặt rồi, xong anh lại thôi anh không mua, anh có công chuyện anh không mua được nữa. Bây giờ em bán thanh lý. Con này em bán 700, em bao ship luôn. Con này em 10 kg ship cũng mất khoảng 150. Còn con này triệu mốt em bao ship luôn. Con này này nặng lắm, cắt sắt này, lưới 305 này, bao ship luôn. Coi như là thanh lý nó dùng là hòa vốn. Còn con này là máy mài 700. Đó, chỉ có nội dung hôm nay em chỉ có mấy con như vậy thôi. Có con Makita này mới về. Con này có thắng luôn. Con này khỏe lắm. Nhìn như vậy thôi em vẫn chưa vệ sinh con này đấy. Con này keo đang dính ngoài ấy. Cái keo này em bóc ra được mà. Đó, thấy không? Bóc ra cái là nhìn nó như mới luôn đó. Tem là không bị chảy chua được một cái gì hết. Bên trong của con này đó, đồng nó còn mới tinh luôn. Cái đầu mang danh của nó còn mới. Em chưa lau chùi neo nâu nữa, cái đầu mang danh này chắc thôi bóng nhoáng như hàng mới luôn. Ốc điếc của nó là chưa có mở luôn. Không biết đấy gì dính keo đây, con này em chưa, mới về em chưa làm. Bác nào mà muốn mua thì cứ liên hệ với em. Hôm nay em chỉ có như vậy thôi. Chào các bác.